Hello, xin chào tất cả các bạn và các con sinh lớp 4 nha, các con sinh lớp 4 thân mến. Hôm nay chúng ta sẽ học bài 19, góc nhọn, góc tù, góc bẹt. Trong những góc vừa ghép, góc nào là góc vuông, góc nào là góc không vuông. Như vậy đây là góc vuông và đây là những góc không vuông. Thì cái góc không vuông này người ta gọi đây là nó nhọn phải không? Nó nhọn này, cho nên gọi là góc nhọn. Còn nó không được nhọn lắm thì gọi là góc tù. Còn nếu thẳng ra luôn thì mình gọi là góc bẹt. Bài số 1. Trong các góc sau, góc nào là góc nhọn, góc vuông, góc tù, góc bẹt? Đây là góc nhọn này. Góc nhọn. Đây là góc tù. Đây là góc vuông. Đây là góc bẹt. Đây là góc nhọn. Đây là góc tù. Câu 2. Chỉ ra cách vẽ thêm một đoạn thẳng để được góc theo mỗi yêu cầu sau. Một góc nhọn. Đây sẽ được là góc nhọn ABC. MNK được góc vuông. PQH ta được một góc tù. Câu số 3. Hình ảnh góc được tạo ra trong mẫu hình dưới đây là góc nhọn, góc vuông hay góc tù? Câu số 3 các con. Hình ảnh góc được tạo ra mẫu hình dưới đây là góc nhọn, góc tù vuông, góc tù hay góc bẹt? Đây là góc bẹt. Câu B là góc nhọn. Câu C là góc vuông. Câu D là góc tù. Góc tù. Câu 4. Hãy chỉ ra hình ảnh góc nhọn, góc vuông, góc tù, góc bẹt trong thực tế mà anh biết. Ví dụ như góc vuông thì giống như một cái góc cửa hay góc bàn. Góc nhọn ví dụ như là mũi dao. Góc tù thì một cái thanh có thể kéo ra được, kéo ra kéo vào. Góc bẹt là giống như hai cái thanh ta kéo duỗi thẳng ra thì được góc bẹt. Ta qua bài tiếp theo. 20. Đơn vị đo góc độ. Làm sao để nhận biết được góc nào là lớn hơn, góc nào bé hơn? Bây giờ chúng ta cần tìm cách đo độ lớn của góc. Đây góc nhỏ, góc nhọn, góc tù lớn hơn, góc bẹt là lớn hơn nữa. Đây là góc nhọn, đây là góc vuông nè. Cái thước này là góc vuông, góc nhọn bé hơn góc vuông. Đây là góc tù lớn hơn góc vuông. Góc bẹt thì bằng 2 góc vuông. Đó qua. Đây là thước đo góc. Để đo góc người ta thường dùng thước đo góc. Độ là đơn vị, độ là một đơn vị đo góc. Ký hiệu là độ, người ta chia một góc vuông thành 90 phần bằng nhau. Mỗi phần là một độ, ký hiệu là một độ.
mỗi góc có một số đo, chẳng hạn số đo của góc vuông là 90 độ, góc vuông đây 90 độ, hoặc là bên này từ đây cho đây 90. Dùng thước đo góc để xác định số đo góc đỉnh y cạnh y A y B. Y A y B thì mình thấy đây là 10, 20, 30, 40, 50, 60. Đây là 60 độ. Bước 1. Đặt thước đo góc sao cho tâm của thước trùng với đỉnh của góc, vạch O của thước nằm trên cạnh y A. Bước 2. Xác định xem IB đi qua vạch chia độ nào thì đó chính là số đo của góc. Góc đỉnh y cạnh y A y B có số đo là 60 độ. Bài 1. Sử dụng thước đo góc để xác định số đo của các góc sau. Về các góc này là 60 độ. Góc đây là 120 độ. Góc này là 90 độ. Góc đây là 180 độ. Nhận xét góc nhọn là góc có số đo bé hơn 90 độ, góc tù là góc có số đo lớn hơn góc 90 độ. Lớn hơn 90 độ, góc bạc là có số đo bằng 180 độ. Góc nào có số đo lớn hơn thì lớn hơn. Câu số 2. Dùng thước đo góc để đo các góc dưới đây và ghi lại số đo. Góc GHI này có số đo là 60 độ. KLM có số đo là 120 độ. XYZ này có số đo là 180 độ. Và BQR có số đo là 90 độ. Bài số 3. Tại mỗi thời điểm xem đồng hồ thì kim giờ và kim phút tạo thành một góc. Theo em, câu A, theo em tại mỗi thời điểm lúc 3 giờ, 6 giờ, 9 giờ thì góc giữa hai kim đó có lần lượt có số đo lần lượt là bao nhiêu? Lúc 3 giờ thì là 90 độ. 6 giờ là 180 độ. 9 giờ thì nó là cũng 90 độ chứ. Chỉ ra 3 vị trí mà góc giữa hai kim là góc nhọn, góc tù. Một giờ, 2 giờ, 10 giờ. 2 giờ, 10 giờ. Bài số 4. Trong thực tế người ta thiết kế nhiều vật dụng có thể điều chỉnh được góc để phù hợp với các mục đích khác nhau. Em mở đo và nêu số đo góc trong mỗi trường hợp sau. Góc đây là góc 60 độ. Góc đây cũng 60 độ. Rồi các em học sinh thân mến, bài học của chúng ta đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt các con nha. Hẹn clip sau. Bye bye.